giao chuyển giao máy đá tại thôn Trạm Bạc Lê Lợi, An Dương, thành phố Hải Phòng. Điều khiển cầm tay A18. Quay sản phẩm luôn này. Sản phẩm test máy. Máy vừa đục phòng vừa đục trục xoay. Ván máy rộng 2m8, dài 3m. Có thể đục cao sản phẩm cao 50 phân. Sản phẩm tối hôm qua test